Chào các bạn, tiếp theo là món ăn thứ tư cho đêm giao thừa tại Hà Lan. Oliebollen hay bóng dầu là món ăn truyền thống của Hà Lan trong dịp năm mới, được chiên ngập dầu cho đến khi vàng đều để bảo vệ người ăn khỏi thanh kiếm của nữ thần Thota, vốn theo thần thoại sẽ trượt khỏi những người đã ăn thực phẩm nhiều dầu mỡ. Chuẩn bị 500g bột mì đa dụng, 400ml sữa tươi nguyên kem ấm, 10g men nở khô, một quả trứng lớn, 150g nho khô, một quả táo xanh, gọt vỏ và thái hạt lựu, vỏ của một quả chanh vàng. Gia vị gồm đường cát, muối, bột quế, dầu thực vật để chiên và đường bột. Kích hoạt men trong sữa ấm với một thìa cà phê đường cho đến khi sủi bọt. Trong một tô lớn, trộn bột mì, muối và vỏ chanh, sau đó kết hợp hỗn hợp men và trứng để tạo thành khối bột dẻo, có độ đàn hồi. Trộn thêm nho khô và táo thái hạt lựu, sau đó đậy kín và để bột nở ở nơi ấm áp trong 90 phút cho đến khi nở gấp đôi. Đun nóng dầu đến 170 độ C. Dùng 2 chiếc muỗng để tạo hình các viên bột và thả vào dầu, chiên trong 6 phút cho đến khi vỏ ngoài có màu vàng nâu đậm và bên trong xốp chín. Lấy bánh ra để trên giấy thấm dầu và xếp thành một chồng đẹp mắt. Rắc thật nhiều đường bột lên bánh khi còn nóng cho đến khi chúng trông như được phủ đầy tuyết. Lưu ý việc duy trì nhiệt độ dầu ổn định là rất quan trọng, nếu dầu quá nguội, bánh sẽ bị ngấm mỡ, và nếu quá nóng, phần giữa sẽ còn sống trong khi bên ngoài đã cháy. Mời các bạn tiếp tục xem món ăn thứ 5 cho đêm giao thừa tại Hy Lạp.